Thì các bạn nhỏ làm gì? Hôm nay mình 5 tuổi là hôm nay mình 4 tuổi. Mình sẽ ăn con đi diễn ra là muỗng nước cam. Này ở đây có nhiều món hoặc là có nhiều trò chơi lắm. Rồi kích thêm video là món ăn mình thích thú vị. Mình đang ở trên sân bờ, ngồi ghế. Mình chuẩn bị ăn nhanh lặng. Chúc các bạn mà ăn ngon miệng. Mời các bạn đã ăn gì đó. Các bạn đã ăn khoai tây chiên, là uống nước nhỉ, ăn hamburger, ăn pizza. Ăn khoai tây chiên. Khoai tây cũng rất ngon, nhưng mà không ngon là trắng chiên cà.